có một loài hoa nở vào mùa hè, gói hết cả những oi nồng chói chang của thời tiết mà bung nở. Đó chính là tường vi. Loài hoa mang sắc hồng với từng cánh mỏng manh, biết bao người yêu mến gọi tên là hoa đào mùa hạ. Tường vi là giống cây bụi, có chiều cao từ 1 đến 2 mét. Hoa nở thành từng chùm, hướng lên cao và liên tục nở giữa cái nắng gay gắt của mùa hè nên được ưa chuộng trồng làm cây cảnh. Trên nhiều tuyến đường ở Phú Thọ, cả ở thành thị lẫn nông thôn, hoa được trồng thành hàng, chạy dài tới miên man. Vẻ đẹp của tuyến đường ngập đầy sắc hoa khiến cho ai đã từng một lần ngắm nhìn đều nhớ mãi. Tường vi dễ sống, dễ thích nghi, chịu được khắc nghiệt. Càng nắng nóng, hoa càng rực rỡ. Có lẽ vì thế mà tường vi cũng được xem như một loài hoa đại diện cho tình yêu. Nếu hoa hồng kể câu chuyện tình yêu lãng mạn, nồng nhiệt, thì hoa tường vi lại kể câu chuyện tình thầm lặng mà day dứt. Xưa kia có một nàng công chúa xinh đẹp, suốt đời mòn mỏi dõi trông về miền biên viễn, nơi có người thương đi mãi chẳng về. Nàng công chúa ấy đã hóa thân thành hoa, để mỗi độ tường vi nở, chúng ta lại thương nhớ gọi tên nàng. Có lẽ vì thế mà tường vi đã đi vào trong thơ với nỗi niềm khắc khoải. Tường vi cánh mỏng như sương, đợi anh từ giấc mộng thường trăm năm. Xưa về từ cõi xa xăm, tường vi em nở âm thầm trong anh. Hoa tường vi đã trở thành tuổi thơ, thành hồi ức, thành câu chuyện của biết bao người. Khi viết Đêm thấy ta là thác đổ, Trịnh Công Sơn đã gọi hoa về trong dòng cảm xúc đầy tiếc nhớ. Một đêm bước chân về gác nhỏ, chợt nhớ đóa tường vi. Bàn tay ngắt hoa từ phố nọ, giờ đây đã quên vườn xưa. Hoa tường vi mùa hè nào cũng nở, nhưng người thương ngày ấy giờ chỉ còn trong ký ức. Trồng hoa lại nhớ tới người, âu cũng là bởi trong lòng còn hoài kỷ niệm, chẳng thể nào quên. Sao trở lại hoài cái năm 19 tuổi, nhánh tường vi tìm nỗi nhớ leo vào. Dẫu ta biết thời gian không nán đợi, mà tay mình kỷ niệm vẫn xôn xao. Chuyện tình nào có của riêng người nghệ sĩ, biết bao người đã hứa hẹn cùng nhau dưới hàng cây mỗi độ hè về hoa bung nở. Tường vi đã chứng kiến bao nhiêu cuộc tình, chẳng bao giờ cây nói, chỉ để lại trong lòng người những năm tháng sao xuyến, những bồi hồi thổn thức của tình yêu. Trên những con đường đầy hoa, từng cánh mỏng rung rinh trong gió, nhẹ nhắc ta về những dung cảm đầu đời.